rất là hãnh diện vì người Việt Nam mình như Chelsea không biết đủ để mà biết người Việt Nam mình là nhưng mà những người nhà văn, những người lớn tuổi họ viết truyện, họ viết sách về lịch sử Việt Nam thì rất là nhiều, nhưng mà người trẻ như Ven ở đây mới rất 30 mấy tuổi, rất là trẻ và đã được 2 cuốn sách rồi, mà mai mốt có tính làm thêm cuốn thứ 3 hay không? Not in this series. We don't know yet. Maybe because the publisher wants to see like how the sales are doing, you know, that sort of thing before they want to publish a 3rd book. So I don't have one in this series, but I have another one coming out. Oh, yeah, that's nice. Yeah. Yeah, thì là có nghĩa là bực mí chút xíu là Ven đang làm cuốn truyện của không phải nằm trong cái collection này nữa, như là cái series này nữa, nhưng mà có thể là tiếp qua cuốn truyện khác nào hoàn toàn mới luôn, là cuốn truyện khác. Thì có thể nói thêm chút xíu về sách đó không hay là not yet? I can't yet because they want to announce it, you know, so everything's secret. So bây giờ mình không thể bực mí gì hết. Nhưng mà we know about you having a 3rd one. That's nice. Yeah. Thì là có nghĩa là cái đường tương lai, your career là từ làm librarian, là tương lai là you gonna fully focus on writing books too, or it's a side job? I really love being a librarian, so I don't think I'll quit. Even though when I was writing this book, my goal was to like just write books, you know. But now that I'm also a librarian, I don't think I can give it up either. So I think it's doable to write and be a librarian too. Right. Thank you. Yeah, thì mình công việc chính của mình vẫn làm, nhưng mà cái này là một cái đam mê của mình vẫn làm khi mà mình có thời gian, và khi mà viết cho những em đó, thì khi mà mình làm ở nhà thư viện hay là đó là những em đọc sách, mình chỉ cho họ thích cái cảm giác của họ như thế nào khi mà họ đứng trước mặt một người mà viết sách cho họ. You know, like I'm like, let's say I'm a student and I'm next to you, I'm reading your book and you're right here. How is that reactions? You know, I don't think I would tell you that I wrote it. I'm too shy, you know, like I don't think so like when I work at the library, sometimes I see kids get my book and I just let them get it. I'm not like, oh, guess what? I wrote it, you know. I think I would be too shy to do that. Ask for feedbacks, like, oh, what can I change? What, you know? Yeah. Wow, rất là dễ thương, rất là humble, you know, rất là khiêm tốn. Thì Ven có nói khi mà làm ở thư viện, những em mà lấy sách của Ven đây thì Ven không có nói họ là Ven là người viết cuốn sách, nhưng mà Ven để cho họ lấy đọc tự nhiên. Nhưng mà Chelsea nói, xong hỏi thử là họ có cần gì mình, you know, để mà mình biết thêm, để mình sửa cho, hay là mình bỏ thêm vô cho kỳ sau. Thì if you can change something, what can you change? How is there any improvement that you want to make better? Oh, in the book, I don't think so because I did work on it a lot, you know. I so know. Yeah, at this point, like I've changed everything that I possibly could. The only thing that I struggled with was that because I focused so much on like the Vietnamese American side of it, sometimes I'm afraid that I like anger people that aren't Vietnamese, you know. So, because it deals a lot with like racism, you know, because how can you not if you write a story about a girl who's not white but she's growing up in a white society. So sometimes I get nervous about people's reaction in that sense. So how were their reaction? I don't think there's been like any negative things. So far it's been positive. I think because the book shows like what it's like to grow up, you know, like so different, and I think more stories, like we need more stories like that, you know. Thì khi mà Chelsea có hỏi Ven đây thì Ven nói là khi mà Chelsea hỏi là cái gì có thể thay đổi làm tốt hơn, thì Ven nói là khoảng thời gian mà viết cuốn sách này nó đã qua rất là nhiều tháng và sửa rất là nhiều, cho nên cũng không cần gì nữa. Nhưng một cái mà Ven sợ là khi mà những người không phải người Việt Nam họ đọc sách này thì họ sợ là họ sẽ nhắm vô cái chỗ là mình nói về rất là nhiều về một cô bé người Việt Nam mà lớn lên trong môi trường hoàn cảnh của ở nước Mỹ, thì có những cái mình sợ họ nhạy cảm, sensitive thôi. Nhưng mà bữa giờ từ xưa tới giờ khoảng mấy năm rồi thì khi mà ra cuốn sách thì không có ai mà nói về vấn đề này. Thì như Ven nói đó, có những người thực sự là mình cần những cái cốt truyện như vậy để cho những em biết họ không phải là có gì khác hết. Như Chelsea ngày xưa thì giống mình Việt Nam mới qua, khi mà mình đi học có những chuyện mình không biết, mình cũng muốn có một người cùng hoàn cảnh với mình. Thì những em bé, những đứa trẻ sau này họ đọc cuốn sách này, họ có thấy feel được có những người same, you know, on the same boat, họ cùng hoàn cảnh với họ thì họ đỡ feel lonely hơn. Yeah, I think so. I think that's a good point that you brought it up. Yes, and that's why they're approved to publish your book. Yeah. Thì một cái cuốn sách như vậy đó là 300 trang, thì những em đó đọc thường là họ đọc khoảng bao lâu học xong cuốn sách? Maybe like a week, you know. If they're fast, maybe a day. I've heard some kids finish in like a day or two, you know. Nói 300 thôi, nhưng mà khi Chelsea nhìn cuốn sách, cái chữ nó bự chứ không phải chữ nó nhỏ.
thì là vừa đọc để mà it's good size, big enough để mà đọc cho những em nó đọc cũng khoảng 1 tuần để mà đọc qua. Yeah, I think so. Yeah. Thì ở trong đó rất là dễ thương khi mà họ làm cuốn sách, cái màu rất là đẹp và họ để mấy cái hình vẽ nhỏ nhỏ nữa. Yeah. There's illustrations in there. It's really cute, and the illustrators are also Vietnamese, so they got the story right away. I'm sure they were familiar with like a lot of the mythology and stuff. So yeah, and they were really wonderful to work with. They were very into the story and they were very cute. That's good. Yeah. Thì cái người mà vẽ hình cho cái bìa trang của cuốn truyện cũng là người Việt Nam luôn. Thì khi mà họ đọc, họ thấy cái bìa, họ có cái như nó là cái cảm hứng, họ gần gũi hơn, thì họ vẽ rất là dễ thương, cho nên mình thấy rất là cute. Nhìn vô là biết Tây Thiên Nữ Thánh liền, Tây Du Ký liền, hay Tôn Ngộ Không, rất là nhiều tên. Nhưng mà mình nhìn vô là mình biết liền. Thì sau này tương lai Ven còn những cái gì nữa hay không, những cái any future plans for the upcoming events or books, anything like that? I just have like a few school visits. I do a lot of those, but no like big panels or anything. I see. So what do you do when you visit school, other places? It's different everywhere, but usually I'll do like an assembly and I'll talk to the students, and then talk about like the writing and the story, or I'll do like a presentation on like the Vietnamese mythology. That's always fun. And then I'm doing this thing called like a digital escape room, which I developed because like kids aren't going to school, or like they're like in a hybrid situation or something. So it's just a fun way for them to still like get like the escape room experience, but it's like virtual, How? It's like a PowerPoint presentation, and they just like answer questions and then they like escape. It's really fun. Yeah, I really enjoy it. Yeah. Thì ở đây là Ven bây giờ là giống như được mời đi vòng trường này trường kia hay chỗ nào để mình nói về cuốn sách, và có những cái trường hợp mà những em nó đang học trên Zoom tại vì Covid thì họ không có lên tới trường được, nhưng mà mình có cái buổi trên mạng là cái presentation ở đó là có những cái trò chơi kêu là escape room, và họ phải trả lời ra để mà họ thoát cái chỗ đó. Thì nó cũng là một cái mình motivate những em đó. Thì that's nice. You're doing a lot. I do, So cuốn sách làm sách rồi xong rồi đi làm công việc chính của mình là làm librarian. Rồi bây giờ nếu mà những em nào hay là quý vị nào đang xem chương trình, có những em đó họ thích viết truyện từ hồi nhỏ rồi, mình không phải nói gì về cái giới tuổi phải lớn, phải tới tuổi nào mới viết sách, thì như Chelsea biết hồi xưa mình cũng có một cái chương trình mà cho những em ở Việt Nam để mà làm sách, rồi có những người tài trợ để mà biến thành sách thành truyện thiệt. Thì what can you tell to your words of advice or any messages to the youth that they want to start writing? Yeah, so I would start now, like start young, because it's something that you practice at. So the longer that you do it, the more you'll get better at it. And then just to read a lot, and then think about the books that you like why you like them, and then like try to incorporate that into your own work, Thì Ven có nói là nếu mà em nào hay là ai đó mà quý vị nào mà muốn viết sách hay viết truyện thì bắt đầu từ liền bây giờ, mình không có cần phải chờ. Thì viết, tại vì mình Chelsea viết một cuốn truyện viết rất là lâu để mà ra thành cuốn truyện, chứ không phải là viết ra liền. Thì cái đam mê nữa như là passions, thì mình thích cái gì đó mình viết về cái chuyện đó. How can they start though, because now they have passion, they have everything, but they don't know where to start. Yeah, can you turn a diary into a book? I guess so. Yeah, you could. That's one of the first tips, is just draw from your experience. Like, what are you struggling with now? Like, is it something at school? Like, are you having troubles with your friends? Like, sometimes writing about that will help you solve the problem, but it could also turn into a really, really good story. Yeah, thank you. Chelsea hỏi vui là cuốn nhật ký có thể viết thành cuốn truyện được hay không? Thì Van có nói là nếu mà những em đó mà đang trong tình trạng mà giống như là bị bully, bị ăn ở trường, nhà trường bị những em khác chọc ghẹo, hay là những cái khó khăn, những cái buồn có thể viết ra, viết ra xong rồi nhiều khi là một cách giải thoát cho những em đó nữa, và cũng đâu biết được sau này viết thành câu chuyện. Nhưng mà thực sự này đúng là I agree too, when you write you let go of a lot of things. It's therapy. Yeah. And then it helps you, because once you turn, like, it's like kind of like you're making yourself into a character, and then you can see all your problems from a different point of view, and sometimes that's just what you need, Yeah, that's true.